sợ ra nuôi nuôi nuôi. Thì để lên cái này thở lên lên ngày nhật ui nó bên chỗ nè trong nghĩa là lấy nha bây giờ hòm rồi Nói nè. Mà con về rồi
nhằm bò ta nhằm bò là bơi ngày nắng nè nhằm bò là bơi nè ơi sao nha ta mở lên út đằng Mà mở lên không ở sang tới à nồi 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 dạ chẳng thương mấy lời mới sang thùng mới lên sang thùng mới sang thùng mới lên sang thùng mới sang thùng mới sang thùng mới sang thùng lên sang thùng mà tụi nhầm bố mà thôi bye bye hiên lên bye bye hiên lên bye bye thôi bye bye hiên lên bye bye cho lên bye bye tụi nhầm bố con tên nhầm bố đặt tao nha tụi nhầm bố mà bơi bạch phía Sao? Bật phía coi, bật phía. Rồi, nhằm bồ bồ ta. Nhằm bồ bồ được bơ. Bây giờ ấy, chị có bồ bồ nữa. Rồi chặt được bơ. Nhằm áo đó. Đừng con tụi ít. Chị ơi, chị nhà má cái này, nhà má mà ui dạ làm việc đi thôi mà chăm giọt tôi vinh đã cô tinh thần đã cô cho tinh thần em cô tí vậy ôn sủa mâm con nè chị ơi này mâm tiền tát ui ngài nhát tiện này lên tiện chị ơi chị bố bơi hai nhá cẩn ai vậy em nhắm á chị để lên cái này hỏi lên ngày nhá ui nó trốn à trong ghế là lấy nha bây giờ hòm lên nói nè mà con bây giờ cái này rồi hé con nhâm là bờ chị bích con nhâm là bờ mì ớt con nhâm là bờ đây ha ui ham luôn đây ok nhâm là lạt na con nâng lạt na mới chơi này tí tìa hả bây giờ ấy thì vô tại coi tiếp nè tặc đầm pu để cho tặc được chuyện nè ngày nhá ôi trên này cho căn luôn ai kìa mâm luôn ai là mâm ok mâm coi như một cái mát mà ít đâu chị đừng con tiền đừng muốn tiền đừng mà là bia tiền hả mà trong căn luôn ai trẻ trong căn luôn ai vậy cả này mâm tách cái tách này nhai nhát